Cũng đủ mặt, mũi, tay, chân như bao cô gái khác. Thế mà chả hiểu sao mình vẫn ế nhở. Mà làm đủ mọi cách rồi, chẳng thay đổi được cái gì cả. Mà các bạn biết rồi đấy, ế thì luôn phải chịu đựng những câu hỏi trái khoái như thế này. Thế giờ này mày vẫn chưa người yêu hả cháu? Mày để ế đến già à? Bằng tuổi mày là thím hai cái tàu há mồm rồi đấy. Hay là không thích giày phố, thích giày quê à? Chú giới thiệu cho thằng cu tít đầu xóm nhá. Hai đàn bò đấy. Mày lấy nó là không sợ chết đói đâu. Trời ơi mày biết không, yêu tao á, cưng chiều tao hết mực luôn. Mà sáng ra thì anh ấy đưa tao đi học này, đến trưa thì đưa đi ăn này. Ờ, gì nữa nhở? Đến chiều thì cà phê, cà pháo, không thì lại đi xem phim. Đấy, mà hôm vừa rồi anh còn rủ tao đi picnic đấy. Hay là tôi giới thiệu cho bà thằng bác nhà hàng xóm bên cạnh nhà dì, bên nhà ngoại nhà tôi được không? Đẹp trai phết đấy, mỗi tội hơi mồm thôi. Được không? Nghe được không? Nhìn lấy học đi, anh thấy được rồi, đẹp trai lắm đi. Bác thấy anh cưng hiền nha, mình không động đi. Đúng đi, nghe thấy hai cái bài đấy không? Cưng hiền bác đi rồi, ngâm nữa. Bác thấy bác đi, không thể giới thiệu cho nhất nhá. Chị em này đứa, bạn nghe. Bực mình thật đấy. Mà có phải mình không cố gắng thay đổi đâu cơ chứ? Các bạn không tin à? Xem nhá. Em lắm rồi, em còn có vấn đề gì để thắc mắc không? Anh ơi, nhưng mà còn cái nốt ruồi phong thủy của em nữa. Thầy bói bảo là em phải có cái nốt ruồi này mới hết ế được anh ạ. Thế thì cái này em phải đi hỏi thầy bói nhé. Không làm được thôi, để em tự xử. Số nó thế rồi, chẳng thay đổi được điều gì cả. Mùng 8 tháng 3 của mình buồn rồi đây. Mà chẳng hiểu sao con bạn mình như thế mà nó có người yêu nhỉ. Bất công thật đấy. Wow, being a cat is so great. Này, thực ra cuộc sống này người yêu không phải là tất cả. Có rất nhiều người quan tâm đến mình, như gia đình này, bạn bè này, hay một người mình chưa từng biết đến. Vậy nên con gái à, hãy sống tốt và luôn mỉm cười nhé. Dịu dàng đôi mắt biết hát thay lời ca, để mùa thu qua buông hương lên mái tóc. Nhẹ nhàng em nghe trên cao khi nắng về. Chúc các bạn một ngày mùng 8 tháng 3 tràn ngập niềm vui và hạnh phúc bên người thân yêu nha.